Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Thỏ nha. Ngày hôm nay thì Thỏ sẽ hướng dẫn các bạn cách móc mẫu túi đầu gấu bằng sợi vải. Nguyên liệu chúng ta cần chuẩn bị như sau. Đầu tiên thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cặp mica, gồm một tấm mặt phẳng và một tấm vòm như thế này. Ở đây mình sử dụng size 17 cm nha. Tiếp theo thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình sợi vải. Ở mẫu túi đầu gấu này các bạn sẽ dùng khoảng là một cuộn sợi vải thôi. Tuy nhiên thì mình móc mẫu này mình móc phối màu á, cho nên mình sẽ dùng hai màu là hai cuộn như thế này. Tiếp theo là xích và càng cua, khoen đê, kim đánh dấu, kim khâu, kéo và kim móc. Mình sử dụng kim 4mm ha. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng thêm ren, cotton để mình trang trí và ri băng màu nâu để làm nơ. Và mình sẽ dùng thêm súng bắn keo để chúng ta gắn nơ và ren lên trên phần túi. Nếu như không có súng bắn keo, các bạn có thể dùng cây keo nến như thế này. Và các bạn sẽ dùng bật lửa hơi nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu móc. Đầu tiên thì chúng ta sẽ thực hiện ở tấm mặt phẳng này trước. Thì ở tấm mặt phẳng này các bạn sẽ thấy là sẽ có một lớp keo bên ngoài, thì nó sẽ hơi mờ ha. Thì các bạn sẽ bóc tấm keo này ra. Đây, chúng ta sẽ bóc ra. Các bạn có thể bóc hết, hoặc là các bạn có thể bóc ở những cái phần mà chừa lỗ để chúng ta móc thôi. Và khi mà chúng ta móc xong hết thì chúng ta sẽ bóc hết tấm keo này ra. Ở trên tấm mica, mặt phẳng và mặt lồi đều có tổng cộng là 45 lỗ. Tương ứng chúng ta sẽ móc 45 chân mũi nha. Chúng ta sẽ móc phần đầu là màu nâu và phần tai là màu kem. Chúng ta sẽ móc phần đầu trước. Rồi, thì đầu tiên chúng ta sẽ đưa kim móc vào một chân lỗ bất kỳ trên tấm mặt phẳng. Chúng ta sẽ tạo một nút gúc. Và chúng ta sẽ đưa nút gúc vào phía sau như thế này và kéo lên một lỗ bất kỳ. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ quấn len vào kim móc và kéo lên. Tiếp tục ở chân mũi thứ hai thì chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Các bạn đưa kim móc vào chân mũi thứ hai. Đó. Và giữ cái cọng ngắn này chúng ta sẽ móc kẹp theo nhé. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn thứ hai, tiếp tục một mũi đơn thứ ba, mũi thứ tư, mũi thứ năm, mũi thứ sáu, mũi thứ bảy và mũi thứ 8. Chúng ta sẽ thực hiện đến mũi thứ 45 là tới điểm này nha. Ở đây thì mình đã móc tới chân mũi thứ 45 rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thực hiện qua hàng thứ hai. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên ở hàng thứ nhất nè. Chúng ta kéo sợi lên và kéo sợi ngang qua. Chúng ta sẽ được một mũi đơn ở hàng thứ hai và các bạn sẽ dùng kim đánh dấu, các bạn sẽ ghim lại nhé.
Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thực hiện hàng thứ hai. Hàng thứ hai móc tương tự hàng thứ nhất. Mỗi một chân mũi là chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Cứ mỗi một chân mũi thì các bạn móc một mũi đơn ha. Và hàng thứ hai như vậy sẽ có tổng cộng là 45 mũi đơn. Đó, các bạn đưa kim móc vào chân mũi nè và xin ngang qua hai cạnh nè. Đó. Rồi các bạn sẽ thực hiện tới mũi thứ 45 là tại ngay điểm này nha. Ở đây mình đã thực hiện tới mũi thứ 45 của hàng thứ hai rồi nha. Đó, là chúng ta đã chạm tới kim đánh dấu rồi này. Bây giờ chúng ta sẽ tháo ra và chúng ta tiếp tục móc tới hàng thứ ba. Thực hiện tương tự như hàng thứ nhất và hàng thứ hai. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào mũi đầu tiên ở hàng thứ hai và thực hiện một mũi đơn đầu tiên và cũng dùng kim đánh dấu và chúng ta sẽ ghim lại như thế này. Và tiếp tục móc mũi đơn thứ hai, mũi thứ ba, mũi thứ tư và mũi thứ năm. Rồi, các bạn sẽ thực hiện tương tự như vậy tới điểm cuối cùng là điểm thứ 45 này nha. Và hiện tại thì mình đã móc tới mũi thứ 45 của hàng thứ ba rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tháo kim đánh dấu này ra ha. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cắt sợi nè. Các bạn sẽ cắt sợi chừa một đoạn khoảng là 40 cm đi ha, 40-50 cm. Rồi. Sau đó thì chúng ta sẽ kéo sợi qua luôn như thế này. Rồi chúng ta sẽ dùng kim khâu này, chúng ta luồn qua kim khâu và các bạn sẽ khâu cho nó thẳng và nối liền cái điểm này lại ha, nó không có bị gồ lên như thế này. Thì các bạn sẽ bỏ qua mũi đơn đầu tiên này, các bạn sẽ đâm vào chân của mũi đơn thứ hai và kéo lại cho nó bằng ha. Bạn thấy nó phẳng rồi ha. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đâm vào chân vào cái điểm xuất phát nè. Các bạn đâm vào xuống dưới luôn ha. Và kéo lại cho cân đối nha. Rồi, các bạn sẽ đâm ra ngoài. Và chừa dây lại để chúng ta khâu khoen đê nhé. Như vậy là chúng ta đã móc xong một tấm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc qua tấm mặt vòm. Thì ở tấm mặt vòm này thì các bạn cũng móc tương tự như ở tấm mặt phẳng thôi, không có gì khác cả. Chỉ có điều là chúng ta sẽ chỉ móc hai hàng thôi ha. Rồi các bạn cũng tạo một nút thắt như thế này. Rồi đưa kim móc vào một điểm bất kỳ ở trên tấm mica. Đó. Và kéo cái nút thắt này lên. Nút thắt này thì các bạn sẽ tạo độ cao khoảng 1 cm nhé. Rồi các bạn sẽ giữ cọng ngắn như thế này và lấy sợi kéo qua nút thắt. Đó là ở điểm đầu tiên này. Điểm thứ hai thì các bạn sẽ móc một mũi đơn. Điểm thứ ba một mũi đơn. Điểm thứ tư một mũi đơn. Điểm thứ năm cũng một mũi đơn. Rồi 40 lỗ còn lại thì các bạn tiếp tục móc mỗi lỗ một mũi đơn nha. Sau khi móc xong thì các bạn đếm lại được tổng cộng 45 mũi đơn là đúng.
Sau khi kết thúc hàng thứ nhất thì chúng ta sẽ tiến hành móc hàng thứ hai. Đưa kim móc vào lỗ đầu tiên nè. Đó, vào chân mũi trên lỗ đầu tiên. Và chúng ta sẽ tạo được một mũi đơn và chúng ta sẽ đánh dấu lại. Tiếp tục móc mỗi chân mũi là chúng ta sẽ móc một mũi đơn nha. Ở phần mặt phẳng này thì phần mặt lồi này thì chúng ta chỉ móc hai hàng mũi đơn thôi nha. Rồi, các bạn cứ móc như vậy cho tới điểm này ha. Điểm kế bên cái móc đánh dấu nè. Ở đây thì mình đã thực hiện tới mũi cuối cùng ở hàng thứ hai rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ thực hiện cắt sợi. Chúng ta sẽ chừa một đoạn khoảng chừng 80 cm nha. Rồi. Và sau đó thì các bạn sẽ kéo sợi qua. Tháo kim đánh dấu. Và chúng ta thực hiện tương tự giống như là ở tấm mặt phẳng. Đó. Thì chúng ta sẽ nối lại với nhau như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện khâu để ráp hai tấm mica lại với nhau. Thì các bạn sẽ đặt hai tấm mica úp vào nhau như thế này. Và cái dây mà chúng ta chừa ở trên phần mặt phẳng và dây chúng ta chừa ở trên phần mặt lồi đó thì sẽ đối diện với nhau như thế này ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đâm kim khâu qua một lỗ, qua một mũi nè, mũi đơn nè, ở trên phần mặt phẳng này. Đó. Tiếp tục đâm vào chân ở trên phần mặt phẳng chân tiếp theo đó. Và một mũi đối diện của nó ở trên phần mặt lồi. Kéo chặt lại ha. Rồi tiếp tục hai chân cái mũi kế tiếp này. Đó, hai cặp mũi đơn kế tiếp. Và đâm ngược lại hai cặp mũi đơn kế tiếp. Thì các bạn sẽ thực hiện như vậy cho tới thì như vậy chúng ta sẽ cứ khâu, tiếp tục khâu khoảng 30 mũi nha. Còn chúng ta sẽ chừa lại lỗ hở là 15. Chúng ta sẽ chừa lỗ hở là 15 mũi đơn. Ở trên này thì chúng ta sẽ không có khâu. Đây là chúng ta làm phần miệng của túi nè, để chúng ta bỏ đồ vô ha. Thì chúng ta sẽ khâu khoảng là 30 mũi thôi nha. Khi mà khâu thì các bạn cố gắng kéo hơi chặt xíu ha. Rồi mình sẽ tua nhanh qua phần khâu này nhé. Ở đây thì mình đã khâu xong 30 mũi rồi. Hiện tại ở trên phần đầu này là có 15 mũi. Và mình bỏ, mình không có khâu ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ha. Rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ thực hiện khâu khoen đê. Thì chúng ta sẽ khâu ở hai bên phần dây và chúng ta đã chừa đây này. Đó. Thì các bạn sẽ đặt khoen đê vào hai bên đó, các bạn sẽ khâu lại ha. Rồi, mình sẽ đặt khoen đê vào giữa như thế này. Đó, rồi chúng ta sẽ đâm xuống, đâm kim xuống. Rồi, tiếp tục đâm lên. Đâm lên 3 đường thôi ha. Còn nếu các bạn muốn chắc thì có thể thêm một đường nữa cũng được. Rồi chúng ta sẽ đâm qua.
Sau đó thì các bạn sẽ thực hiện dấu chỉ. Như vậy là chúng ta đã khâu được một bên khoen đê rồi. Và bên khoen đê còn lại thì các bạn thực hiện khâu tương tự nhé.